đang ở trong tình thế khó khăn, và phải đối đầu với hai con sói trên một cánh đồng trống. Hai con sói cố gắng bắt nạt người sói cùng nhau, nhưng họ thất bại. Người sói tấn công và phòng thủ tốt như nhau, để chống lại bầy sói. Sau một thời gian, sói nhận ra rằng họ đơn giản là không thể thắng cuộc chiến này. Có vẻ như mối thù giữa sói và sói chỉ dường như không kết thúc. Đây, một con sói tiếp cận thứ trông giống như hang của người sói. Đột nhiên một Wolverine nhảy ra và phát động một cuộc tấn công ác độc vào vị khách không mời. Con sói mất bình tĩnh và đánh trả. Mỗi người trong số họ mang răng của họ để cắn nhau. Cuối cùng con sói thừa nhận thất bại và rời đi.